Cầu nguyện Đức Phật Quan Âm độ mẫu ta ra. Chí thành đình lễ nguyện cầu, ta ra tôn quý nhiệm màu thế tôn. Xin cùng thánh chúng đoái thương, gia trì vô ngại nguyện con tiệu thành. Nguyện Phật Pháp trải cao xanh, nguyện chư hành giả an lành hòa vui. Nguyện mọi chướng ngại đầy lui, thực hành tăng trưởng pháp thời hưng long. Nguyện cho nạn đói chiến tranh, ốm đau tật bệnh gian truân tiêu trừ. Tâm linh tài bảo tăng dư, Phật quốc rộng mở khắp cho mọi vùng. Gần xa các nước hòa bình, cúi xin Phật mẫu Quan Âm độ trì. 16 sợ hãi viễn ly, cho con thoát khỏi ác mơ quái điềm. Thoát nạn yểu từ lo phiền, khổ đau ác đạo ba miền tránh xa. Cho con thoát mọi hiểm nguy, lúc này mãi mãi từ giờ về sau. Tâm con thành kính nguyện cầu, công đức tuổi thọ dài lâu tùy lòng. Tâm không vọng tưởng sáng trong, năng lực chứng ngộ gia tăng mỗi ngày. Từ bi trí tuệ hiện bày, tự tâm giác ngộ con đây tựu thành. Mục đích con được viên dung, trụ trong chính đạo quyết không sai đường. Xin luôn che chở chúng sinh, như bậc từ mẫu đoái thương con mình. Cùng ngài nguyện bất khả phân, đến khi tối thượng thuyền từ độ sinh.